xe chiều nao xuôi mình gặp gỡ thăm hỏi đôi câu vụng về bỡ ngỡ, rồi từ lạ nên quen xa cách qua thăm tình. Không hẹn hò chi mà gặp gỡ nhau ngày hai lượt đi về, có lẽ duyên trời dông rồi cho chúng mình hai đứa quen nhau. Chứ không phải tại anh Hữu nên cứ đợi chuyên xe nào của em để cùng đi. Dạ còn em khi nào xe đến bến mà chưa kịp thấy anh, vội ngơ ngác tìm quanh mà buồn vui